Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với series tóm tắt light novel Tài Trợ trên animewikichannel. Nối tiếp những diễn biến trong video trước đó, lúc này cuộc nói chuyện giữa nhóm Rimru và Laples bắt đầu. Trong phòng hiện giờ có Rimru, Benimaru, Vedora, Ramrus, Soei, Trini. Sau khi kiên nhẫn nghe Laples giải thích, mọi người mới biết được hóa ra tên này đến báo tin muộn vì phải giao chiến với Trini mất một ngày chơi. Ngoài ra hắn ta cũng đã cố gắng giải thích nhưng Trini đã không chịu lắng nghe mà hùng hổ tấn công. Nhìn về phía Trini, Rimru biết không thể trách cô ấy, đó vốn là bổn phận của người quản lý Mekong mà. Cũng vì vậy chủ tịch bỏ qua điều đó và tập trung hơn vào vấn đề chính. Động cơ nào khiến Laples chạy đến Thambas để báo tin? Lúc này Laples tiếp tục nói rằng Yuki nghi ngờ Carrera, một trong 3 thủ lĩnh của Cerberus, đã phản bội lại hắn ta và ra tay ám sát Carrera. Sau khi nhìn lại toàn bộ sự việc, Yuki mới suy đoán rằng những đồng đội của Masayuki đều do Carrera sắp đặt và đang có một nhiệm vụ bí mật khác, thế nên đã tức tốc ra lệnh cho Laples chạy đến báo tin cho Rimru. Mọi chuyện đang dần sáng tỏ, cái tên Carrera đó thực sự rất đáng chú ý, nhưng Rimru tự nhủ sẽ tìm hiểu về hắn sau. Vấn đề trước mắt là trở lại trận chiến. Vì hiện tại Thambas đang trong thời gian đình chiến với Yuki nên Rimru cũng không xuống tay với Laples. Ngay sau đó cậu quay trở lại màn hình để quan sát trận chiến với Kangurio. Khung cảnh được chuyển đến doanh trại của Kangurio sau 2 ngày kể từ lúc cử 100 tinh binh vào Mekong, nhưng mọi khi vẫn không một tin tức phản hồi về. Nhìn vào đống trang bị thu được từ Mekong, Kangurio mới cay đắng nhận ra mình đã trúng thính của ma vương Rimru. Kho báu, tinh thuệ, tất cả chỉ là miếng mồi dụ địch. Quan trọng hơn, Kangurio đã bắt đầu nghĩ đến 2 từ thất bại và trở nên lo sợ. Lúc này một viên sĩ quan đi vào và báo cáo rằng có người thuộc sư đoàn xe tăng đến. Đó là Misha, thuộc hạ của Yuki và là một trong 3 thủ lĩnh của Cerberus. Misha được Yuki giao nhiệm vụ trà trộn vào thiết giáp quân đoàn để nghe ngóng tình hình của Kangurio. Tuy nhiên để đề phòng cô ta, Kangurio đã sắp xếp cho Misha và sư đoàn xe tăng ma pháp trong vai trò tham mưu. Sau đó khi nhận biết được sư đoàn xe tăng sẽ thất bại thảm hại, Misha đã trốn về và báo cáo cho Yuki. Giờ thì đến gặp Kangurio, mục đích là khuyên hắn rút quân. Sau khi nghe báo cáo về thất bại ở chiến trường Yura, khuôn mặt Kangurio trở nên cứng đờ và không thể tin đó là sự thật. Thế nên dù Misha có nói ý định rút quân là của Yuki thì Kangurio vẫn nhất quyết từ chối. Các quân sĩ trong Mekong chưa chắc đã bị tiêu diệt, đặc biệt là 100 tinh binh. Kangurio đặt rất nhiều niềm tin vào họ, thậm chí còn giao cho họ những chiếc vòng hồi sinh. Giờ đây tổn thất đã quá nhiều, nếu quay về tay trắng, Kangurio chắc chắn sẽ bị hoàng đế truy tố trách nhiệm. Vì vậy hắn vẫn muốn đợi phản hồi từ trong Mekong. Tuy nhiên Misha đã dội một gáo nước lạnh khi nói rằng thiết bị hồi sinh của Mekong được tạo ra từ một kỹ năng, thế nên nó không thể được tái tạo và thứ các tinh binh nhận được sẽ không bao giờ hoạt động. Điều này khiến Kangurio câm lặng. Hắn biết những thiết bị hồi sinh kia chỉ là phiên bản thử nghiệm và chưa chắc đã hoạt động, nhưng vẫn tự dối lòng rằng nó sẽ hoạt động. Lúc này Kangurio mới nhận ra quả thực đã quá tập trung vào Vedora mà coi thường Rimru. Tất cả đều là kế hoạch của ma vương này. Tuy nhiên thiệt hại của quân đoàn thiết giáp cho trận chiến này đã là quá lớn. Kangurio vẫn không đành lòng rút lui. Nếu làm vậy sẽ tạo ra một thất bại lớn nhất trong lịch sử và ghi danh mãi mãi trên top 1 những pha chơi ngu của kỷ lục Guinness. Như một nỗ lực cuối cùng, Kangurio đặt hy vọng vào thiếu tướng Minos, một chỉ huy kiệt xuất và mạnh mẽ. Thế nhưng lúc này một người đàn ông với bộ đồng phục bay bét máu bước vào và yêu cầu Kangurio rút lui. Anh ta chính là Krishna rank 17, một trong 3 kẻ sống sót duy nhất trong 570.000 binh lính tiến vào Mekong. Khi Carrera trở về, ông ta mang theo 3 chiếc vòng tay hồi sinh. Một trong số chúng được đem đến viện nghiên cứu để tạo ra bản sao. Cái còn lại Carrera giữ bên người và đã sử dụng. Cái thứ 3 thì được hoàng đế trao cho Krishna. Sai hàng reel nên tên này đã sống sót. Sau khi giới thiệu mình là một cận vệ hoàng gia, Krishna bắt đầu khái quát về tình hình quân lính trong Mekong. Nghe thấy điều đó, Kangurio đã hét lên, đó không phải là sự thật. Ông ta tiếp tục sốc khi nghe Krishna nói rằng kẻ đã giết các cận vệ hoàng gia của Minos và Kansat không phải là ma vương Rimru, và đó cũng không phải là một tứ thiên vương, mà là một kẻ lạ hoắc nằm trong top 10 của chúa tể Mekong. Chưa hết, Misha tiếp tục chêm vào rằng sư đoàn không quân và xe tăng ma pháp cũng không phải bị Vedora hủy diệt, mà chết dưới tay ma pháp hạch kích của 2 kẻ lạ hoắc. Ngoài ra bên cạnh Vedora thì dường như Thambas còn có thêm một con rồng bão tố khác nữa. Nghe đến đây, Kangurio đã sợ hãi tất cả mọi thứ và tức tốc ra lệnh cho toàn quân thay đổi hướng hành quân trở về đế quốc. Vâng, bằng chút ngoan cố cuối cùng, hắn vẫn không chấp nhận ra lệnh rút lui mà là chuyển hướng. Thế nhưng tất cả đã quá muộn khi một giọng nói vang lên trong doanh trại. Chúa tể nói rằng sẽ không cho các người rút lui. Đó là một lão già với một bộ trang phục kỳ lạ, mặt đầy nếp nhăn, tóc được buộc ra sau đầu và ánh mắt vô cùng sắc bén. Đây chính là Carrera, thuộc hạ trung thành của Carrera. Lần này Carrera đến là mang theo lòng nhân đạo cuối cùng của Rimru, đó là thuyết phục Kangurio đầu hàng cũng như câu giờ cho quân đội Thambas hoàn chỉnh đội hình chiến đấu. Áp lực Carrera tạo ra không tầm thường, doanh trại hoàn toàn im lặng trước sự xuất hiện của ông ta. Chỉ có một quân sĩ lên tiếng xác nhận rằng có phải vị chúa tể mà Carrera đang nhắc đến là ma vương Rimru. Carrera cũng không trả lời mà chỉ đưa ra một yêu cầu ngắn gọn: hãy cởi bỏ áo giáp và đầu hàng, sau đó quay người đi về.
Lúc này Kangaroo mới níu chân Carrera ở lại. Đầu hàng đồng nghĩa có thể trở thành nô lệ của vương quốc quái vật. Hắn ta không bao giờ chấp nhận điều đó nhưng vẫn có thể thương lượng với ma vương Rimru. Vì vậy Kangaroo bắt đầu nói rằng thay vì giao chiến để rồi hai bên cùng tổn thất, chỉ bằng Thembas hãy thả quân đoàn Thiết Giáp đi. Hắn hứa sẽ không bao giờ tái xâm lược. Ngoài ra sẽ về nước thuyết phục hoàng đế liên minh với Thembas. Đó là nước đi cuối cùng để cứu vãn 170.000 quân lính của Kangaroo. Các người nghĩ còn có đủ tư cách để ra điều kiện? Kể từ lúc khinh thường lòng thương hại của chúa tể Testarossa thì số phận các người đã định đoạt rồi. Hãy suy nghĩ nên chiến đấu hay đầu hàng và hãy từ bỏ việc chạy trốn. Nói xong, Carrera thong thả rời khỏi doanh trại, bỏ lại một khoảng trời im lặng phía sau. Như vậy kết cục đã định. Bất chấp việc Bonnie và Jill xuất hiện và khuyên nhủ rút lui, Kangaroo vẫn một mực đem 170.000 quân đấu với Thembas. Nhưng lần này không phải để chiến thắng mà là để sinh tồn. Chiến đấu đến giây phút cuối cùng là niềm tự hào của một người lính đế quốc. Nghĩ vậy, Kangaroo thiết lập đội hình ra trận. Về phần Misha, Bonnie và Jill, họ đủ thông minh để biết đây là một pha tự hủy tập thể, thế nên đã rút lui. Còn Krishna, anh ta muốn sát cánh cùng với Kangaroo. Cứ thế trận chiến bắt đầu. Ở phía bên kia của chiến trường, Carrera đang đứng trên không trung và định giải phóng ma pháp hạch kích. Lần này cô định tạo ra một đòn tấn công đẹp mắt như pháo hoa, vì vậy muốn luyện tập một chút trước khi sử dụng nó trong trận chiến. Ở phía dưới, Esprit, một ma tướng thượng cấp đi theo Carrera nhiều năm đang hết lòng cổ vũ cho chủ nhân. Khác với Carrera tận tụy, thường xuyên khuyên nhủ chủ nhân làm việc cẩn trọng trước sau, thì bà cô Esprit này rất hay xuôi theo mong muốn của Carrera và thường đẩy những công việc khó khăn cho Carrera. Sau khi từ doanh trại quân địch trở về, Carrera giật mình khi trông thấy Carrera chuẩn bị xuất thủ và lên tiếng ngăn cản. Vốn dĩ chúa tể Rimru đã nói sẽ trao cho địch cơ hội đầu hàng và Kangaroo muốn 1 tiếng đồng hồ để suy nghĩ. Thế nên Carrera chưa thể bắt đầu trận chiến khi quân địch chưa đưa ra câu trả lời cụ thể. Đó là quy tắc trên chiến trường và cũng là cách để Carrera không bị Rimru mắng. Carrera phải hết sức thận trọng để diễn đạt ngắn gọn và dễ hiểu nhất có thể, vì Carrera là một người rất cục xúc, họa may còn có thể giết cả Carrera. Nhưng một điều tất yếu, Carrera không dễ dàng từ bỏ sự sung sướng đang tới đỉnh của mình. Ngươi nói cái gì? Ta chỉ luyện tập thôi mà. Ngay cả là luyện tập cũng không được. Những gì ngài không được phép làm thì là không được phép làm. Carrera vẫn kiên nhẫn như một ông nội đang giảng giải cho đứa cháu của mình. Thế nhưng khi bào hoàng sắc có vẻ dịu xuống thì ở phía bên kia, quân của Kangaroo đã bắt đầu gian trận. Đó là hành động vi phạm lời hứa trước đó của chính hắn. Kết quả là Carrera căng thẳng tột độ khi bị mắng một trận vì dám thuyết giảng luật chiến tranh cho chủ nhân, trong khi quân địch không hề chơi đẹp. Ông ta giận tím người nhìn về phía quân đội đế quốc và buông xuôi cho Carrera thoải mái tung hoành. Lúc này bào hoàng sắc bắt đầu huy động sức mạnh. Đó là lượng ma tố lớn nhất cô từng sử dụng từ trước đến nay. Ngay sau đó trọng lực sụp đổ được kích hoạt. Nó là ma pháp hạch kích có sức tấn công mạnh nhất, yêu cầu lượng ma tố nhiều nhất và khó thực hiện nhất vì cần phải vận hành ma lực một cách chính xác. Bằng cách nén hắc viêm hạch lại, nó sẽ tạo ra một trường siêu trọng lực và nghiền nát mọi thứ bên trong. Nói cách khác, Carrera đã tạo ra một lỗ đen ngay giữa đội hình của đế quốc. Hôm đó người ta đã thấy một bầu trời bụi bay mù mịt và một cột màu đen sừng sững nối liền trời và đất. Kết quả đại quân 170.000 của Kangaroo chỉ còn 20.000 kẻ sống sót và đang chạy về phía quân đoàn của Gale trong vô vọng. Trên thực tế, Carrera đã khống chế bớt uy lực từ trong đòn tấn công vừa rồi. Nếu không thì ngay cả Jura cũng tan thành mây khói. Nhìn thấy màn trình diễn đó, Gale không khỏi bất ngờ về sức mạnh của Carrera. Anh ta vừa cười vừa phàn nàn khi còn lại bao nhiêu đất diễn nữa đâu. Dù vậy, Gale cũng không xem nhẹ lực lượng còn lại của đế quốc và ra lệnh cho toàn bộ 17.000 quân hoàng sắc chuẩn bị nghênh chiến. Đây là lực lượng tinh nhuệ đều được ban tặng khả năng phòng thủ vô cùng kiên cố từ kỹ năng độc nhất người bảo vệ của Gale. Không chỉ vậy, toàn quân cũng có thể sử dụng túi bao tử từ kỹ năng đặc biệt kẻ sành ăn của Gale để lấy đi những lọ thuốc hồi phục, thứ được đặc chế dành riêng cho Gale và quân đoàn của mình. Lúc này trên chiến trường, hoàng sắc quân đoàn và tàn quân của Thiết Giáp đã như hai con sóng đập vào mặt nhau. 10.000 fan hâm mộ của Sion cùng 3 người con trai của Darryl cũng nhận được tín hiệu ra trận và bắt đầu khuấy đảo cánh trái của chiến trường. Cùng lúc đó thì bên cánh phải, 20.000 thú nhân của Onbis cũng không ngồi yên đợi giặc chết hết. Chưa dừng lại và tuyên bố tôi sẽ trở thành vợ của Benimaru. Momeji cũng ra lệnh cho hồng sắc khí thế xông lên. Kết quả là 20.000 quân của đế quốc bị tiêu diệt gọn gàng mà không có sự cố gì xảy ra. Lúc này ở phía bên trong doanh trại chỉ huy, Kangaroo choáng váng đầu óc. Nhìn đại quân của mình bị tiêu diệt nhanh chóng, hắn cố gắng lấy lại bình tĩnh nhưng không thể. Cảm giác sợ hãi và bất lực, hắn bắt đầu rơi nước mắt. Giờ đây của cải, danh vọng đã trở nên vô nghĩa. Thứ Kangaroo cần là một mạng sống. Vì vậy hắn sẽ chấp nhận đầu hàng ma vương Rimru. Chỉ cần được sống, trở thành nô lệ cũng không sao. Hơn nữa còn có thể câu giờ cho nhóm Misha chạy được xa hơn. Tuy nhiên đã quá muộn để đầu hàng vì Diablo vừa xuất hiện trong doanh trại. Đầu hàng sao? Vậy thì sẽ rắc rối đấy. Trước tiên các ngươi phải chơi với ta một lúc đã. Kangaroo chấn động khi nhìn thấy Diablo, một thanh niên mặc đồng phục quản gia, không biết đã vào đây bằng cách nào và từ lúc nào. Quan trọng nhất, luồng sức mạnh tỏa ra từ anh ta khiến Kangaroo hiểu rằng sẽ không bao giờ đánh bại được. Nhận ra đầu hàng đã không còn hy vọng, Kangaroo muốn nói chuyện thêm với Diablo để câu giờ cho nhóm Misha chạy trốn. Diablo cũng vui vẻ phối hợp và nói tên của mình.
Thanh niên này rất thích giới thiệu nó cho người khác nghe, bởi đây là thứ được Rimuru-sama ban tặng. Bên cạnh đó lần này đến đây, Diablo cũng không đi một mình. Anh ta sớm đã biết Kangaroo đang cố tình câu giờ nên diệt trừ luôn hy vọng đó, khi từ trong không trung lấy ra 2 thi thể quăng xuống mặt đất, đó là Bonnie và Jill. Trước đó sau khi nhận lệnh săn lùng Krishna, Diablo đã vui vẻ ra chiến trường rồi tình cờ gặp được Bonnie và Jill. Chúng mạnh hơn những người khác nên Diablo đã cẩn thận một chút khi xử lý. Về phần Misa, vì là thuộc hạ của Yuki, người đang là đối tác của Rimuru-sama nên Diablo đã thả cho đi. Sau đó thanh niên mò đến doanh trại của Kangaroo để tránh náo động nên đã sử dụng ngay tận thế rút đi linh hồn của 2.000 binh sĩ còn lại. Quay trở về khoảnh khắc thi thể của Bonnie và Jill bị quăng xuống đất, Krishna vô thức hét lên kinh hoàng. Đây là những ranker một số, thực thể được xem là quái vật trong đế quốc. Họ bị đánh bại như thể một đám lâu la đã chứng tỏ Diablo mạnh đến mức nào. Còn Kangaroo, hắn suy sụp khi nhận ra nỗ lực câu giờ đã trở nên vô nghĩa. Hy sinh 170.000 quân đến cuối cùng cũng không mang lại lợi ích gì. Hắn ra lệnh cho binh lính trong doanh trại tấn công Diablo. Tuy nhiên còn gì nữa đâu mà khóc với sầu. Lúc này Diablo búng tay một cái, những tấm bia của doanh trại bùng ra. Trước mắt Kangaroo là một núi các thi thể. Họ giống như đang ngủ nhưng đã chết vì bị rút sạch linh hồn. Tiếp theo Diablo búng tay thêm một cái thì Krishna và những kẻ khác cũng gục ngã. Chỉ còn lại một mình Kangaroo trơ trọi trong doanh trại. Cảm xúc của hắn trở nên bấn loạn, sợ hãi vì kẻ mang tên Diablo, nhưng cũng phẫn nộ khi chứng kiến những người đồng đội cùng quân đoàn của mình bị tiêu diệt. Để rồi sự tức giận đó đã thúc đẩy giới hạn và giúp hắn ta tiến hóa từ tiên nhân thành thánh nhân. Lúc này Kangaroo nhớ về những lời Rudra nói với mình trước khi xuất quân. Hắn nhận ra hoàng đế đã biết quân đoàn Thiết Giáp sẽ không thể đánh bại ma vương Rimuru nhưng vẫn cho phép họ ra trận. Mục đích là để từ trong nghịch cảnh những chiến binh tinh nhuệ sẽ thức tỉnh thành thánh nhân, một tồn tại tương đương với ma vương đã thức tỉnh. Ta thật ngu ngốc. Kangaroo trách mình tại sao không nhận ra ý định hoàng đế từ sớm. Tuy nhiên spoil trước kế hoạch thì còn gì là vui nữa. Ngay khi dứt lời, hắn ta kích hoạt bộ giáp thần thánh, thứ chỉ có 4 người cao cấp nhất của đế quốc có được, sau đó lao về phía Diablo. Kangaroo tung ra một cú đấm với tốc độ âm thanh. Bàn tay của hắn đang được bọc trong giáp nên cú đấm này tương đương như một đòn tấn công của vũ khí hạng nặng và có thể tiêu diệt cả những dạng sống tinh thần. Trước đó các tình báo viên đã báo cáo về tứ thiên vương của Thembas, vì vậy Kangaroo đương nhiên đã biết về Diablo. Tuy nhiên hắn chưa bao giờ nghĩ anh ta lại mạnh như thế. Dù vậy lúc này Kangaroo không hề sợ hãi vì hắn tin rằng Diablo sẽ không bao giờ đánh bại được một thánh nhân. Thế nhưng Diablo vừa nhẹ nhàng chặn cú đấm vừa thể hiện thái độ thất vọng. Anh ta cho rằng Kangaroo đã quá vội vàng chiến đấu trong khi chưa làm chủ được sức mạnh. Quả thực con người ta luôn cần một khoảng thời gian để thích nghi dần với sự thay đổi cơ thể. Cũng vì thế dù thức tỉnh bao nhiêu lần đi nữa, Kangaroo vẫn sẽ thua dưới tay của Diablo. Cứ như vậy Diablo không cần chiến đấu nghiêm túc nhưng vẫn hạ gục Kangaroo, tư lệnh quân đoàn Thiết Giáp. Linh hồn của hắn cũng bị tước đoạt và trận chiến cũng kết thúc với chiến thắng nghiêng hoàn toàn về Thembas. Và video cũng xin được kết thúc ở đây. Trong video sau sẽ là quá trình Rimuru tiến hóa ma vương cho các thuộc hạ nhé anh em. Xin cảm ơn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.